Buổi chia tay này chỉ là cơn gió lướt nhẹ trên sông, mang mát buồn ánh nắng chiều nhấp nhô, hiu hắt vài chiếc lá khô. Hà cuối mùa sáng thu, tạm xa nhau như lễ bái trường, anh về đưa với quyên đường, rồi lửa bén hương nồng, bỏ những ngày nhớ mong. Dù cho cánh nghịch quyết một lòng chẳng đổi tay, hai ta cùng cảnh giai minh thề chẳng dễ dàng lỡ phai. Nếu theo lễ giao mặt sao qua cõi đầu, giọt sâu nhớ gian. Dù cho sống dậy đất bằng, ta cũng đã vàng thủy chung. Nhưng anh ơi, bạn bè trang lứa của chúng ta, lá tâm đã trao chỉ hồng đã nuôi, mà vẫn không sao đẹp mối. Hôn nhân là do ràng buộc lễ giáo gia đình, hạnh phúc của đời mình mà không được cho, để cho nghe ngào tiếng hố quyên hương. Ôi tuổi đôi mươi chân trời đầy quá mong, nắng rát ấm vàng đua lượng bướm ngông. Đường đi tới ngỡ đầy quá mộng, có ai đâu cuộc sống quá bé tàn. Nguyệt ơi, nếu mà bị cha mẹ ép đứa đôi thì anh sẽ rời bỏ gia đình. Chúng ta biết sống, biết yêu thì trên đất nước có một nền văn minh thông hóa mới này, ở đâu cũng là chỗ cho chúng ta dung thân được hết em mà. Em cũng có ý nghĩ hay, có nhiều lúc nhìn quá yêu nhau, em muốn cùng anh xa lánh hết mọi người. Nhân nề nếp xưa hôm nay đã lỗi thời, nhưng mà sống với cuộc đời điếu linh lãng mạn, chạy theo ái tình, em cho mình là hẹp hòi ích kỷ. Tại sao lại ích kỷ hả em? Anh nghĩ xem, đau làm con mà rời bỏ gia đình quyến thuộc gần xa, thiên cơn đôi đũa tách ra, dân khi cha yếu mẹ đau tuổi già. Nguyệt ơi, em nặng chữ hiếu hay là em chưa tin anh? Trời ơi, nếu không tin anh thì em đâu có khổ như vậy.
Nguyệt ơi, đã rõ tấm lòng em cao quý trước sau. Anh dần một mực thủy chung, mai này anh về, nếu song thân bắt buộc lứa đôi sẽ phụ thuộc gia đình. Chừng ấy hai ta sẽ thoát ly em mà. Em ơi, thả hai ta sống nơi chân trời góc biển, mà chim liền cánh, cây nọ liền cành. Mai này anh về em mong sao cho dạng sự được yên lành. Còn vui đó chắc trở bất thành, ở đây em phải chịu phải đành vậy.